Lời đầu tiên thì cho phép Trà My xin được gửi một lời chào thân thương đầy ấm áp tới ban tổ chức, tới các anh chị, các thầy cô giáo có mặt ở đây và tất cả các bạn sinh viên đáng yêu đang ngồi ở phía dưới kia. Trong cái buổi tối sau khi nhận được lời mời của ban tổ chức thì Trà My có loay hoay nghĩ là ngày hôm nay mình sẽ đến đây để chia sẻ điều gì với các bạn sinh viên. Và lúc đó thì mình cũng đang trong những trang sách đầu tiên của một cuốn sách của tác giả He Min được mang tên là Yêu những điều không hoàn hảo. Thì mình mới nghĩ là hay là tín hiệu vũ trụ gửi đến cho mình đây sẽ là chủ đề để mình chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. Yêu những điều không hoàn hảo. Cho Trà My hỏi những bạn ngồi ở dưới này, ai trong số tất cả như chúng ta đã và đang có trong mình ít nhất một nỗi sợ nào đó? Có thể là sợ không đủ giỏi, không đủ tốt, sợ không được yêu thương, hay đơn giản là sợ một con vật gì đó. Có ai trong chúng ta đã và đang có một nỗi sợ nào đó không ạ? Rất nhiều cánh tay được đưa lên. Tôi nghĩ là tất cả chúng ta chắc là mỗi người đều sẽ có cho riêng mình những nỗi sợ nào đó. Và những nỗi sợ đó là hữu hình hay vô hình. Và những nỗi sợ đó được hình thành từ đâu? Từ bé thì chúng ta hay sống trong những cái hoàn cảnh, không biết là các bạn như thế nào, nhưng mà Trà My thì cũng thi thoảng bị so sánh với anh chị em trong nhà, so sánh với con nhà người ta, so sánh về ngoại hình, về học vấn, về tính cách, hay là Trà My cũng đã gặp những bạn mà bị so sánh cả về giọng nói nữa. Như chị Thu Thảo thì có giọng nói hay thì chắc là sẽ không gặp phải trường hợp đó, nhưng mà cho đến bây giờ khi Trà My đi làm việc ở nhiều nơi thì cũng có rất là nhiều anh chị rất giỏi nhưng mà cũng có bị đưa ra so sánh về giọng nói của mình. Và khi chúng ta còn nhỏ thì đứa trẻ bên trong của chúng ta với những cái nỗi sợ đó, thì có những người lớn lên một chút thì sẽ có thể thấu hiểu và thông cảm là đôi khi cái phép so sánh hay nỗi sợ được bố mẹ đưa ra để chúng ta làm động lực. Nhưng mà có những đứa trẻ bên trong thì sẽ ghi nhận những điều đó vào trong mình, dần dần hình thành tính cách lớn lên. Khi mà vào những cái môi trường rộng lớn hơn thì sẽ có những cái để thu mình lại, để cảm thấy là mình không đủ giỏi, không đủ xứng đáng bởi vì những điều mà mình đã ghi dấu theo từ thuở nhỏ. Trà My có 3 câu hỏi muốn dành để cho tất cả những bạn ngồi trong hội trường này. Đầu tiên thì Trà My muốn biết là các bạn đang ở đây, ai là người đang sống và học tập vì mong muốn của chính mình, được phát triển đúng những gì mà bản thân mình yêu thích, đam mê. Mọi người có thể cho Trà My thấy cánh tay được không ạ? Một phần, chắc là khoảng được 1/3 hội trường. Vậy còn ai đang sống và học tập vì mong muốn của bố mẹ, vì những điều mà người ngoài gọi là sẽ tốt cho tương lai, là ổn định? Cũng có những cánh tay được đưa lên. Vậy trong số các bạn thì có ai là mình đã có đam mê, có khát khao của riêng mình nhưng hiện tại vẫn không dám thực hiện bởi vì cảm thấy mình có thể là chưa đủ giỏi, chưa đủ tốt? Cũng có số ít những cánh tay được đưa lên. Mọi người có thể nhìn thấy ở trên màn hình. Đấy đều là Trà My và đây là tôi của hơn 3 năm về trước. Trà My muốn chia sẻ với mọi người về câu chuyện của chính mình cách đây hơn 3 năm. Lúc đấy thì vì nhiều biến cố ập tới cuộc sống và Trà My đã mắc một cái căn bệnh nguy hiểm đến tính mạng. Và lúc đó thì Trà My cũng đang là một KOL, một kiểu người hay hát cover ở trên mạng, cũng được mọi người biết đến. Và căn bệnh đó cũng như là cái tâm lý của mình lúc đó thì đã làm cho mình mập hơn bây giờ khoảng hơn 15 cân. Hơn 15 cân. Và cùng với rất là nhiều biến cố khi ấy thì những cái người bạn thân khi đó cũng quay lưng lại với mình. Họ dùng những cái lời chỉ trích rất là tệ và nghĩ là mình sẽ mãi mãi đứng ở đó, không bao giờ có thể vực dậy được. Và mình khi ấy cũng đánh đồng mình với những điều đó. Trong những cái khoảnh khắc mà suy sụp nhất, tồi tệ nhất, và mình đã nghĩ là mình không thể tiếp tục cố gắng được nữa, thì một cái tia sáng nào đó lóe lên, đưa đến cho mình cái động lực và nói với mình rằng là mình phải sống một cái cuộc đời thật là rực rỡ. Mình đừng chạy theo những cái mà người ngoài cho là hoàn hảo, hay là để ai đó, để những người bạn của mình, những người xung quanh ghi nhận mình, công nhận mình, yêu thương mình, mà mình hãy sống vì chính mình thôi. Và khi đó thì Trà My bắt đầu tìm hiểu thế nào là quay vào bên trong. Mình dành thời gian không bắt ép bản thân phải trở thành con người hoàn hảo để cho bạn bè mình quý mến nữa. Mình tìm những phương pháp giảm cân khoa học. Mình dành thời gian để học những cái gì mà mình thích, giống như là Trà My đã theo học về tâm lý học chữa lành. Và mình cũng sống vì bản thân mình, ghi nhận bản thân mình từng chút một, cố gắng từng chút một mỗi ngày.
Và qua một thời gian khá là dài thì đến năm 2022, khi mà tâm lý cũng như tình trạng của mình ổn định thì mình có đăng ký ghi danh vào cuộc thi Hoa Khôi Hà Nội năm ấy. Và cái giành ngôi vị cao nhất của cuộc thi Hoa Khôi Hà Nội năm ấy cũng là một cái dấu mốc. Trà My hay đùa với mọi người là mình được sinh ra một lần nữa, nhưng mà với một cái phiên bản tốt hơn, hoàn thiện hơn, mà phiên bản mình yêu thích. Và cái quá trình đó thì nó rất là dài, nhưng mà hiện tại thì Trà My đang đứng ở đây trước mặt mọi người với một cái dáng vẻ tự tin. Và Trà My cũng muốn nói với mọi người là bất cứ ai khi sinh ra trên cuộc đời thì mình đều có những cái giá trị của riêng mình. Cô lao công cũng có giá trị là để làm sạch cho môi trường. Cô bán rau ở chợ thì cũng có giá trị là đem đến cho chúng ta những cái bữa ăn ngon. Hay ngay kể cả là bác tài xế, bác Grab thì cũng có những giá trị của họ. Giá trị của họ với xã hội, với gia đình họ. Và chỉ cần mình tin vào cái giá trị của mình, dù là bạn có là một người tử tế, bạn chỉ cần là một người tử tế, bạn có thể không học giỏi bằng ai, không có điều kiện kinh tế bằng ai, nhưng bạn có thể tin một cái giá trị, đó là bạn là người tử tế, là người chân thành, thì đó đã là giá trị của riêng mình rồi. Và mình hãy cho phép mình được sai, được không hoàn hảo, bởi vì cuộc đời này ai cũng vậy, ai cũng có những cái điều không hoàn hảo. Mình hãy yêu thương cả những điều không hoàn hảo ấy. Ở trên hình này thì mọi người có thể nhìn thấy đây là một nhân vật mà My rất muốn được chia sẻ để lan tỏa với mọi người. Bạn Huy Chương, mình đã gặp bạn ấy ở trong một cái diễn đàn vì cộng đồng tên là Yêu Thương và Tự Chữa Lành cách đây vài năm. Bạn ấy sinh ra với một cơ thể lành lặn, và sau năm 3 tuổi, sau một trận sốt thì bạn ấy trở thành người khuyết tật toàn thân, với cơ thể cả tứ chi là không thể hoạt động và đi lại như bình thường. Khi ấy thì cả hội trường có đến cả ngàn người có lắng nghe bạn ấy chia sẻ trên sân khấu. Mọi người lặng đi và khóc rất là nhiều về câu chuyện của bạn ấy. Bạn ấy đã trải qua 2 lần mổ, nhưng mà hiện tại thì tình trạng của bạn ấy vĩnh viễn sẽ không bao giờ có thể thay đổi được. Những người xung quanh trong hội trường thì khóc rất là nhiều. Sau đấy thì có một vài người là có bảo nhau là gom góp chung một cái phong bì, rồi một cái đại diện lên tặng cho bạn Trương và muốn gửi tặng bạn một cái ôm chia sẻ. Thì bạn Trương nhất quyết không nhận. Bạn Trương nói là bạn Trương còn có thể lao động được, bạn Trương còn có thể tốt hơn những người ngoài kia rất nhiều, nên nhất định là xin nhường lại phần thưởng đó, món quà đó cho những người khác. Và mọi người có biết là cái công việc mà bạn Trương duy trì sự sống và bạn Trương nói là có thể lao động được là bạn ấy làm công việc gì không ạ? Bạn ấy làm shipper. Một người và khuyết tật tứ chi như vậy, bạn ấy làm shipper đến hiện tại. Trước khi chia sẻ câu chuyện này thì tối hôm qua Trà My có gọi điện cho bạn ấy để xin phép bạn ấy trước, và bạn ấy vẫn đang làm shipper. Bạn ấy đi trên một cái con xe như mọi người có thể nhìn thấy là một cái dạng xe ba bánh tự chế, và bạn ấy cũng gặp tai nạn rất là nhiều, nguy hiểm rất là nhiều, nhưng mà bạn ấy nói là em không muốn trở thành người bị tàn phế, em cảm thấy là em vẫn còn làm được, vẫn còn cố được. Và bạn ấy cũng liên tục tham gia vào những chương trình thiện nguyện. Bạn ấy đi giúp đỡ những người khác, bạn ấy ngồi gọt rau để nấu cơm cho những người có bệnh nhân có bệnh gan ở trong người. Bạn ấy cũng đi đến rất là nhiều nơi để tặng quà cho những bạn có hoàn cảnh khó khăn, và bạn ấy vẫn lan tỏa cái sự tích cực, cái niềm yêu thương đó đến tất cả mọi người. Và khi mà có một cái sự thương cảm ấy, thì có một người đặt ra cho bạn ấy câu hỏi là tại sao mà ở trong hoàn cảnh như thế mọi người nhìn em, mọi người thấy rất là thương, mà em lại có thể tích cực như vậy. Thì bạn Trương có nói một câu mà khiến mình rất ấn tượng là có gì đâu chị, em thấy bình thường. Em thấy những cái chuyện đấy đến với mỗi người là bình thường, và em còn tốt hơn là rất rất nhiều người ở ngoài kia. Và em thấy là cái chuyện mà mình phải đối mặt với những khó khăn, những vấn đề trong cuộc sống, nó là điều bình thường. Quan trọng là cái cách mà mình đối mặt với nó như thế nào. Đấy cũng là điều mà mình muốn gửi đến tất cả mọi người. Nó cũng là một phần mà chị Thảo đã chia sẻ ở phần của chị Thảo. Đấy là biến áp lực thành động lực. Chúng ta đối mặt với những khó khăn đấy như thế nào. Và từ bình thường ấy, nghe nó rất là bình thường, nhưng mọi người có tin là để sống bình thường trong xã hội bây giờ, coi mọi thứ là bình thường, ngày hôm nay bị sếp mắng là bình thường, đi học có người không ưa mình, có người ưa mình, nó là bình thường, và mình trở về nhà bị bố mẹ mắng là bình thường, nó lại là một điều rất là xa xỉ. Bình thường tức là trạng thái chúng ta có thể cân bằng được với mọi vấn đề xảy ra trong cuộc sống. Mình đón nhận nó, dù là tiêu cực hay tích cực, thì mình vẫn ở trong trạng thái đón nhận. Nó lại là một cái điều khó để chúng ta duy trì trong cuộc sống hiện tại. Nhạc sĩ Vũ Cát Tường có viết một cái lời bài hát, đấy là người bình thường như em chẳng vội đi nhanh, ngày ba bữa cơm canh,
Tập vui lúc khó, theo từng bước nhỏ, quen đối diện lắng lo. Các bạn ở đây có biết bài hát đấy không ạ? Và để làm thế nào để quen đối diện lắng lo mà chúng ta vẫn có thể ở trong trạng thái bình thường? Khi mà đang tham gia cái khóa học trở thành chuyên gia chữa lành á, thì Trà My có được học về một cái bảng này. Thật sự đó là một cái rất là hay. Cái bảng này là nói về kết quả của những việc mà chúng ta đón nhận trong cuộc sống. Sự kiện đến chỉ là 10% thôi. Cái thái độ phản ứng của chúng ta là 90%. Và cái kết quả nó sẽ cho ra 100% với những cái sự kiện tích cực. Với những điều tích cực, ngày hôm nay bạn được khen, bạn được tặng quà, thì cái việc mà bạn có một phản ứng tích cực ấy, thì đương nhiên cái kết quả nó sẽ là tích cực. Nhưng mọi người đã bao giờ gặp những người mà với sự kiện rõ ràng là mình thấy rất là vui, rất đáng để mừng, nhưng người ta lại có góc nhìn tiêu cực. Mình mời một người bạn đi ăn, nhưng mà thay vì là bạn ấy nhìn thấy cái tấm chân tình của mình là mình rất là kỳ công để chọn nhà hàng này, thì vừa đến bạn ấy nói luôn là chỗ này chán lắm, chỗ này review tệ lắm, sao đến đây? Thì cái sự kiện tự nhiên nó thành tiêu cực ngay. Còn với một cái sự kiện tiêu cực mà mình thả thêm những trạng thái tiêu cực vào, thì đương nhiên là thôi không phải nói rồi, nó sẽ là rất nhiều dấu trừ. Và muốn một sự kiện tiêu cực mình đưa nhiều trạng thái tích cực vào ở một cái góc độ thực tế, thì kết quả nó sẽ như thế nào? Cách đây vài tháng thì mẹ Trà My có một vấn đề về sức khỏe và phải tham gia một cuộc phẫu thuật. Người bác sĩ mà mẹ Trà My theo khi đó thì đã cảm thấy không ổn lắm rồi, nhưng mà bà vẫn đặt niềm tin vào cô ấy. Và sau khi phẫu thuật lần 1 xong về nhà, đến khi đi khám trở lại ở một cái bệnh viện chuyên khoa khác thì gặp bác sĩ đó nói là cô đã mổ chưa? Sau kết quả chụp cháu thấy không khác gì với lần trước khi cô mới mắc bệnh cô đến đây. Mọi người có tưởng tượng là lúc đấy với một người lớn tuổi, người ta vừa trải qua một cái cú sốc phẫu thuật như thế, và khi nghe những lời đấy, cái kết quả xét nghiệm đấy thì người ta sốc như thế nào. Và mẹ mình cũng rất là suy sụp. Nhưng mà người bác sĩ thứ hai thì khẳng định với mẹ Trà My là ở đây có thể chữa được, và may, bác ấy có nói là may cô vào viện ở thời điểm này, vì nếu mà để thêm một thời gian nữa thì mắt sẽ không còn nhìn thấy nữa. Và với một sự kiện tiêu cực như thế thì làm sao mà mình nói với bà là ôi không sao đâu, bình thường mà. Trà My chỉ có thể động viên mẹ là khi con đưa mẹ vào bệnh viện, con cũng rất là sốt ruột, rất là buồn. Nhưng mà khi con nhìn những cái bệnh nhân xung quanh, có những người mà họ không đủ điều kiện để họ tiếp tục điều trị, con nhìn lại mình thì con thấy ôi may quá, ông trời ít ra cũng thương con. Ít nhất là khi mà bố mẹ có vấn đề về sức khỏe như thế thì con vẫn có thể cho bố mẹ có những cái phương pháp điều trị tốt nhất, gặp những người bác sĩ tốt nhất. Thứ hai là đấy, mẹ nhìn ngay ở bên cạnh phòng mẹ, và ngày sau là người ta cũng không còn có thể điều trị nữa. Thì cái đấy mình lại là một cái góc nhìn tích cực nữa. Và mình thấy là thôi không sao, phẫu thuật lần thứ hai nhưng ít nhất mình gặp được một người bác sĩ tốt, mình gặp được đúng thầy đúng thuốc. Và hiện tại thì sức khỏe của mẹ Trà My thì sau lần phẫu thuật thứ hai thì đã khá lên rất là nhiều. Đây là một cái hình ảnh mà hôm qua khi tìm ra cho mọi người thì Trà My có bắt gặp cái hình ảnh này, nó rất là đáng yêu. Nó cũng để chúng ta có thể nhìn thấy là hai góc nhìn của một vấn đề, và cái góc nhìn của mình, cái cảm nhận của mình về một sự việc thì nó sẽ là cái thứ lớn hơn cả để quyết định cái kết quả của sự việc đó. Mỗi người thì đều có những cái bước thành công của riêng mình. Trà My có một người bạn thân mà chắc là mọi người sẽ không xa lạ, đấy là ca sĩ Anh Tú, hay còn gọi là Voi Bản Đôn ấy. Thì ngày hai anh em còn đi học với nhau. Mình rất là thương bạn ấy, bởi vì tại sao mà giỏi như thế, hát hay như thế, nhưng mà thi bao nhiêu cuộc thi cuối cùng vẫn không nổi tiếng. Và cứ cần mẫn những cái ngày mà ở phòng trọ của anh Tú, hai anh em ngồi phải góp tiền chung với nhau để có thể đi chợ nấu cơm, để chỉ ăn một bữa cơm rau bình thường thôi. Xong bọn mình nghèo thế nhỉ, sao bọn mình khổ thế nhỉ, bọn mình cố gắng thế nhỉ. Nhưng mà hai anh em vẫn động viên nhau, nhìn mọi thứ rất là tích cực. Mình bảo là thôi từng bước đến đâu thì hay đến đấy, mình cứ kiên trì và mình không so sánh mình với ai cả. Anh Tú cũng là một người mà Trà My rất là ngưỡng mộ, bởi vì sự kiên trì của anh ấy để có được cái thành công, có cái sự yêu mến của mọi người như ngày hôm nay, vượt qua rất là nhiều nghịch cảnh. Và đến bây giờ thì Trà My với anh Tú cũng là hai đứa ngày xưa kêu nhau nghèo quá, mà bây giờ thì bọn mình cũng đã có một số cái trường học mang tên của bọn mình dành cho các bạn trẻ, các em bé có hoàn cảnh khó khăn. Và mình cũng
từ những cái hiện tại mình đang có, từ những cái điều biết ơn mà cuộc đời trao tặng cho mình, những cái nghịch cảnh mình vượt qua được, mình có cơ hội để mình đi đến nhiều nơi, mình trao đi yêu thương cho người khác và trao đi yêu thương cho tất cả mọi người ở những nơi mà mình đang gặp. Mình có thể yêu và chấp nhận những cái điều không hoàn hảo ở bản thân mình, thì thật sự là mình mới có thể yêu những điều không hoàn hảo từ người khác. Còn chính bản thân mình mà mình có nhìn thấy là hôm nay mình thế này, ngày mai mình thế kia, thì thật sự là khi tiếp xúc với những cái cơn tiêu cực ở một người nào đó mà bạn gặp ấy, thì bạn khó có thể thông cảm và bao dung cho người ta được. Và mình cũng rất là mong những cái bạn trẻ là nếu mà để mình cảm thấy là mình đã không có giá trị thì mình hãy thử cho đi nhiều hơn. Cho đi ở đây không có nghĩa là mình phải cho đi về tiền tài, về vật chất, mà cho đi cái sự có mặt, sự hiện diện của mình, cho đi cái lòng tốt, cái sự chân thành, sự tử tế của mình. Trà My đã từng có may mắn làm đại sứ của một chiến dịch tình nguyện của rất là nhiều, rất mấy nghìn bạn sinh viên đến từ khắp các trường đại học ở Hà Nội, mang tên là Hà Nội Ấm. Và các bạn ấy hoàn toàn là những người không có kinh tế, nhưng mà tất cả những dự án thiện nguyện đấy các bạn ấy tham gia đều bằng sức trẻ, đều bằng cái tình yêu thương, và các bạn ấy hoàn toàn không có một nghìn nào lớn mọi người, nhưng mà các bạn ấy tham gia và giúp đỡ rất là nhiều nơi, đến với rất nhiều người, và là ân nhân hay là những món quà của những hoàn cảnh mà họ gặp gỡ chỉ bởi cái lòng tốt, cái sự chân thành và cái tình yêu thương mà các bạn ấy lan tỏa. Và Trà My cũng muốn là hướng đến tất cả những bạn đang có mặt ở đây. Chúng ta thì có thể là một người không hoàn hảo ở một góc độ nào đó, nhưng mình yêu những điều không hoàn hảo từ mình, yêu cả những điều không hoàn hảo từ người khác, và yêu cả những điều không hoàn hảo từ những cái người mà người ta đang ném năng lượng tiêu cực về mình. Mình có thể có cái góc nhìn bao dung hơn, có góc nhìn tích cực hơn ở bất cứ cái điều gì xảy đến trong cuộc sống của mình. Thì có thể là mình không phải là một ai trong cái vũ trụ nhỏ bé này, nhưng mà với chính mình là một cái phiên bản hoàn thiện nhất. Mình có thể tự hào với chính mình động viên chính mình mỗi ngày, thì mình đã là một chiến sĩ này, rồi một người anh hùng với chính bản thân mình rồi. Mình dám vượt qua, dám phá bỏ rào cản của những cái vùng an toàn mà mình đã tạo ra, để từng bước đạt tới cái cuộc sống mà mình mong muốn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.